xin chào các bạn, đây là view của nơi mình đang trọ, một nhà trọ ở từ quận 12 thành phố Hồ Chí Minh. Mình đang trọ ở lầu 4 và từ đây có thể nhìn được hai sân bóng ở dưới đường. Đây là đường, đây là một sân, đây là hai sân. Hôm nay là ngày mặt trăng to ơi là to. Thật ra thì cũng chả có to mấy. Đây là mặt trăng. Ôi cũng vậy. Hôm nay nhân ngày trăng to ơi là to, mình sẽ đọc một bài thơ do mình vừa sáng tác. Trên trời có ánh trăng vàng, chẳng hay trăng có họ hàng với ai, mà sao lơ lửng chốn này, không cần điểm tựa biết ngày nào rơi. Trăng ơi, trăng xuống đây chơi, cùng tôi sống tiếp quãng đời cô đơn. Biết đâu đời sẽ vui hơn, thế gian rồi cũng thoát cơn u sầu. Mà thôi, chẳng muốn thế đâu, trăng ơi hãy cứ đỉnh đầu trăng treo. Thôi hết rồi. Bài thơ này xin tặng cho bé Gia Nghi.